Chỉ là hỏi vu vơ thôi mà, tớ thích cậu nhiều như vậy cơ mà. Chắc chắn là tớ không hề mong cậu ly hôn đâu. Cậu không tin tớ có thể thề luôn đó. Đời này tư thần tớ chỉ cưới một mình Mộc Lan thôi. Nếu như tớ sai lời thề thì trời đánh tớ, ngơ ngẩn luôn. Cái gì mà cũng dám thề thốt lung tung vậy. Tớ thấy lòng mình trong sáng mà. Đương nhiên là tớ dám thề rồi. Vợ yêu ơi, cậu mau mau hồi âm cho bà ngoại đi. Nói với bà là cậu muốn thông qua việc học đại học để quay về kinh thành. Cậu cũng kể tình hình của tớ cho bà ngoại nghe thật kỹ nha. Để bà đừng lo lắng về chuyện hôn nhân của cậu. Tớ nhất định sẽ chăm sóc cậu thật tốt mà. Mê mông, còn chuyện của chị dâu họ nữa. Cậu định nói với bà ngoại thế nào đây? Chuyện của chị dâu họ, tớ sẽ nhờ bà ngoại nói với bệnh viện bên kia. Cho mẹ tớ nghỉ việc có lương một nửa. Không ai được phép cướp đi công việc của mẹ tớ hết. Còn chuyện chị dâu họ cấu kết với Lương Tâm hãm hại tớ nữa, tớ cũng sẽ kể hết với bà ngoại luôn. Để bà biết chị dâu họ rốt cuộc là người như thế nào. À đúng rồi, còn 200 tệ tớ gửi về nữa. Chắc là chị dâu họ cũng không đưa cho bà ngoại rồi. Tớ cũng sẽ nhờ bà ngoại đi đòi lại. Dù thế nào đi nữa, từ nay về sau, tớ và nhà chị dâu họ sẽ không còn bất kỳ liên hệ nào nữa. Vợ yêu làm đúng lắm. Chúng ta phải mạnh mẽ lên. Qua yêu đuổi dễ bị người khác bắt nạt lợi dụng. Ngay lúc này, bên ngoài nhà bỗng vang lên một giọng nói, phá vỡ không gian riêng tư của hai người. Người đến không ai khác, còn có một người tên là Khổng Tinh Huy. Mới ngồi, Vương Trác Nhiên ngồi xuống, mới ngại ngùng nói rõ ý định. Thời gian này chúng em vẫn luôn tìm mua sách giáo khoa cấp 3, nhưng vẫn chưa mua đủ. Sau này nghe ngóng biết em gái cậu đang học lớp 10, chúng em có thể mượn sách vật lý. Sách giáo khoa cấp 3 hắt đến vậy sao? Chúng em đã đến nhà sách Tân Hoa Xí trộm mấy ngày liền rồi. Cũng chỉ mua được một phần sách lớp 12 và lớp 11 thôi ạ. Bây giờ cứ mượn được là tốt rồi. Không mượn được thì đánh chép lại một quyển vậy. Vừa chép vừa học luôn cũng tiện. Cái này dễ thôi mà. Khiêm Khiêm, con lấy sách giáo khoa cấp 3 của con ra đây. Ngày mai thứ hai con còn phải đi học. Sáng sớm mai bạn ấy có thể mang trả lại cho con được không? Hay là em xin phép ngồi đây chép luôn à? Chỉ sợ làm phiền gia đình anh chị. Không sao đâu, chỉ cần cậu không chê tiếng máy may nhà tớ ồn là được. Bên này Vương Trác Nhiên đến tìm Diệp Khiêm Khiêm mượn sách. Nhà ông cụ bên kia cũng có mấy thanh niên trí thức đến, hỏi mượn sách của Diệp Quế Niên. Quế Niên, thật sự cảm ơn cậu nhiều lắm. Chúng tớ mượn mấy bạn học mà không được ai cho mượn cả. Ai mà ngờ được, cậu lại mua đủ hết sách giáo khoa từ lớp 10 đến lớp 12 rồi. Lương Thanh mỉm cười nhìn Diệp Quế Niên đang ngồi đối diện. Ánh mắt trong veo của cô ấy rơi trên người anh, khiến tim anh xao xuyến. Trong lòng thầm nghĩ đây mới chính là người phụ nữ anh muốn cưới. Dù phải dùng thủ đoạn gì, anh cũng sẽ tìm cách có được cô ấy. Bạn học Lương, cậu khách sáo quá rồi. Chỉ là nhiều người như các cậu, mượn một quyển về cũng không đủ xem đâu. Không sao đâu, chúng tớ mượn về rồi cùng nhau chép lại là được. Chỉ là không biết có làm ảnh hưởng đến việc học của cậu không thôi. Tớ xem xong hết toán với lý rồi. Bài tập trong đó cũng không khó lắm. Dạo này tớ toàn ở nhà ôn bài thôi, cũng không đến lớp nữa. Các cậu cứ thoải mái mượn về dùng nhé. Lương Thanh không ngờ Diệp Quế Niên lại lợi hại đến như vậy. Khi cô ấy đi hỏi thăm, mấy người trong đội sản xuất đâu có nói thế. Bọn họ đều nói Diệp Quế Niên học cấp 2 còn chưa xong mấy ngày. Mãi gần đây mới đột nhiên đi học cấp 3 đó. Vậy thì tớ xin phép không khách sáo nữa nha. Tớ học qua một năm lớp 10 rồi, nền tảng cũng hơi bị mỏng. Dạo này học gặp không ít ca khó. Không biết cậu có thể chỉ cho tớ được không? Diệp Quế Niên không ngờ Lương Thanh lại hỏi anh ngay. Lúc đó anh hơi toát mồ hôi hột. Mấy lời vừa nãy chỉ là anh chém gió thôi mà. Hôm nay nhà tớ còn có việc khác nữa. Tớ sợ không đủ thời gian. Nếu gặp bài nào khoai quá chắc chắn là giảng không hết được. Thế này nhé, ngày mai chúng ta hẹn nhau xem ở đâu tiện gặp mặt. Tớ sẽ chỉ cho cậu cách làm bài. Lương Thanh cũng hơi lờ tơ mơ. Cô ấy im lặng một lát, rồi hẹn Diệp Quế Niên ngày mai gặp ở điểm tập kết của đội Lạc Hà. Diệp Hậu Đức và Đinh Xuân Hoa đi làm về, thấy Diệp Quế Niên được nhiều người yêu mến như vậy, cũng cười tít cả mắt. Các cháu sao không ở lại chơi thêm chút nữa? Để bác đi nấu cơm cho. Ăn cơm xong rồi về cũng được mà. Sách bọn cháu không dùng nữa ạ. Cảm ơn bác ạ. Bọn cháu phải về ôn bài rồi. Ừ được rồi, vậy các cháu đi đường cẩn thận nha. Có thời gian thì ghé nhà bác chơi nha. Nhìn mấy bạn thanh niên trí thức vui vẻ chào bác rồi đi.
Diệp Quế Niên cảm thấy rất vui. Ông nội không phải đi lo vé xe đạp rồi sao ạ? Khi nào thì có được vậy à? Cháu Hồng mua xe đạp lắm rồi đó ông ơi. Ông đang hỏi thăm rồi. Bây giờ xe đạp hiếm lắm cháu à. Muốn mua được chỉ có hên xui thôi. Mình không mua nhanh thì con thi đậu đại học là hết cơ hội đi xe đạp đó. Vậy thì ông nội sẽ nghĩ cách mua cho cháu nhanh nhất có thể nha. Diệp Quế Niên nghĩ ngày mai phải đến Lạc Hà đại đội gặp mẹ. Không có xe đạp thì làm sao được. Thế là anh chạy thẳng đến nhà cậu mợ mượn một chiếc xe đạp. Trên đường gặp một người quen. Quế Niên, cậu đi đâu đó hả? Đông Phong, sao cậu lại ở đây? Tớ ở đây giúp đội kéo than. Còn cậu, mua bao nhiêu sách về mà không nhanh tay xếp đi? Sao còn có thời gian chạy ra ngoài thế này? Tớ không phải đi ngắm xe đạp đó sao? Ngày mai phải đến Lạc Hà đại đội giảng bài cho mấy bạn thanh niên trí thức. Chỉ có cậu giảng bài á? Chu Đông Phong cười ha hả. Suýt chút nữa là anh ấy cười ra nước mắt. Hai người quen nhau mấy năm rồi. Trước đây ngày nào cũng đánh bài cùng nhau. Người khác không biết tài cán của anh ta. Chu Đông Phong thì biết rõ 10-10. Việc anh ta đi học cấp 3 còn là do anh ta bày mưu tính kế cho đó. Cậu nhóc này đúng là say rượu mà không ở quán rượu. Chắc là muốn đến ruộng ngô giảng bài cho người ta đó hả? Thôi đi ông bạn. Tới đây này, đúng là trùng tiếng sét ái tình với một bạn thanh niên trí thức từ kinh thành tới rồi. Nói xem nào, ai mà khiến cậu say như điếu đổ vậy? Lương Thanh ở đội Lạc Hà đó, cậu chưa thấy rồi. Vóc dáng với khí chất. 10 cô gái trong làng cộng lại cũng không bằng một phần của cô ấy. Tớ thì lại, đúng là mỗi người một vẻ, 10 phân vẹn 10. Tớ vẫn thích những cô gái đơn thuần như Khiêm Khiêm hơn. Mấy cô dao tế rộng như Lương Thanh thì tớ chịu thua. Cậu nhóc nên cẩn thận một chút. Người ta thì xinh đẹp thật đó, nhưng mà lắm mưu nhiều kể lắm. Thanh niên trí thức xuống nông thôn, đội nào cũng phải làm bao nhiêu là việc. Nhưng Lương Thanh lại có cái tài đó, sai khiến người khác làm việc cho mình. Cô ta đến đội Lạc Hà mấy năm rồi đó. Cậu nhìn đôi tay của cô ta xem, có giống người từng làm việc không? Đối với lời khuyên của Chu Đông Phong, anh ta hoàn toàn không để tâm. Trong mắt anh ta, Lương Thanh chỉ là một thanh niên trí thức. Ở cái vùng quê này thì làm được trò trống gì chứ? Giờ thủ đoạn á, anh ta chỉ cần động nhẹ ngón tay là có thể xử đẹp cô ta rồi. Một thằng đàn ông con trai như anh ta, lẽ nào lại bị một cô nhóc xỏ mũi hay sao? Cậu đừng có mà lo yêu đương quá nha. Chuyện của tớ với Khiêm Khiêm cậu nói với người nhà chưa? Chu Đông Phong từ khi gặp Diệp Khiêm Khiêm ở nhà bà ngoại năm ngoái thì cứ mãi tương tư cô ấy. Nhưng Diệp Khiêm Khiêm thì chẳng thèm để ý đến anh ta. Do tuổi còn quá nhỏ, anh ta cũng không dám có ý gì nữa. Gần đây nghe người lớn trong nhà nói sắp khôi phục kỳ thi đại học. Thế là anh ta lấy chuyện giúp Diệp Quế Niên học đại học làm điều kiện, để anh ta tìm cách tác hợp cho anh ta và Diệp Khiêm Khiêm đính hôn. Tớ đã nói chuyện này với ông bà nội rồi. Ông bà cũng cảm thấy được đó. Chỉ là đòi sính lễ hơi nhiều. Mấy ngày nay tớ vẫn đang khuyên ông bà cậu cứ từ từ đã. Ông bà cậu đòi sính lễ tận 1.000 tệ cơ á. Diệp Quế Niên nghiến răng, hét ra một con số sính lễ trên trời. Thật ra chuyện này anh ta còn chưa hề nhắc đến. Dù sao lúc đó cũng chưa có tin tức chắc chắn về kỳ thi đại học. Anh ta mà làm bậy lỡ để Dạ Cảnh Xuyên biết được, hai người chắc chắn lại phải choàng nhau một trận nữa đó. Chỉ có 1.000 tệ thôi mà, không nhiều đâu ạ. Quế Niên, bây giờ cậu về nói với ông bà ngay đi. Chỉ cần Khiêm Khiêm đồng ý đính hôn với tớ, tớ không chỉ đưa 1.000 tệ tiền sính lễ đâu. Tam chuyển nhất hưởng cái gì cũng sẽ có đủ. Hơn nữa, những thứ này còn không cần phải mang về nhà chồng mỗi ngày. Để hết lại cho họ. Đông Phong, đầu óc cậu không sao chứ? Đó là 1.000 tệ tiền sính lễ đó. Cậu không chớp mắt một cái đã đồng ý rồi. Có phải cậu bị con bé Diệp Khiêm Khiêm đó hù cho tụt quần rồi không? Cậu hiểu cái gì chứ? Đây gọi là tình yêu đó. Tớ vừa nhìn thấy Khiêm Khiêm là say nắng luôn rồi. Hơn nữa, Khiêm Khiêm còn là mỹ nhân khuê các nữa đó. Tuổi còn nhỏ mà đã xinh đẹp như vậy rồi. Lớn lên chắc còn hết nước chấm nữa. Ấy, nếu không sợ Khiêm Khiêm bị nhà khác nhòm ngó, tớ cũng chẳng vội vàng vàng đi đính hôn làm gì. Tình yêu củ chuối gì chứ, rõ ràng là thấy sắc này lòng mà. Thôi tớ đi kéo than đây. Đừng quên chuyện của tớ đó nha. Yên tâm đi, đảm bảo ngon lành cành đào cho cậu luôn. Vừa nghĩ đến 1.000 tệ tiền sính lễ, Diệp Quế Niên đã không khỏi rộn ràng trong lòng. Cơ hội tóm gọn Lương Thanh lại càng thêm chắc chắn. Tiếp theo, chính là phải nghĩ cách hỏi han thông tin liên quan đến Lương Thanh. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng mà. Diệp Quế Niên làm gì cũng không máu lửa. Nhưng riêng chuyện của Lương Thanh thì nghĩ là làm ngay. Cơm cũng không ăn, nhảy lên xe đạp vèo đi. Đi tìm mấy bạn thanh niên trí thức quen biết để tám chuyện về Lương Thanh. Lương Thanh ở đội Lạc Hà, đúng là người nổi tiếng. Ai cũng biết cô ấy yếu đuối. Trời nắng hơi gắt một chút là có thể xỉu ngang luôn.
Hỏi bừa một người nào đó là biết ngay. Bố mẹ Lương Thanh đều là cán bộ cả. Nếu không phải nhà cô ấy có quá nhiều anh chị em, với gia cảnh như vậy, chắc chắn là không để con cái xuống nông thôn đâu. Tống Chi Thanh cũng đến từ Kinh Thành. Anh ta hiểu rõ về Lương Thanh như vậy là vì anh ta cũng từng cưa cầm Lương Thanh. Tiếc là Lương Thanh chê anh ta gầy quá, không ôm anh ta. Năm nay cũng có mấy đợt thanh niên trí thức được về thành phố rồi. Lương Thanh có bác cơ dương xịn sò như vậy sao mãi chưa về? Bố mẹ Lương Thanh là cán bộ, chắc chắn không thể vừa có chỉ tiêu đã cho con gái mình về ngay được. Như vậy thì kém duyên quá. Để giữ hình tượng, Lương Thanh chắc chắn sẽ về sau mấy bạn thanh niên trí thức khác. Nhưng mà cũng chỉ là vấn đề thời gian thôi. Cô ấy sớm muộn gì cũng sẽ về lại Kinh Thành. Không giống như bọn tớ, con cái công nhân bình thường. Đúng là phải dài cổ chờ chỉ tiêu. Tớ nghe bố mẹ tớ nói tớ muốn về thành phố, ít nhất cũng phải 2 năm nữa mới đến lượt. Bố mẹ tớ còn dặn dò kỹ, tuyệt đối đừng lấy chồng người địa phương, nếu không sẽ không được về thành phố nữa đâu. Nghe Tống Lượng nói như vậy, Diệp Quế Niên nảy ra một ý tưởng. Anh ta vội vàng cáo từ Tống Lượng đến đợi Lạc Hà tìm Dương Thanh. Hai người chưa nói được mấy câu, Diệp Quế Niên đã cảm nhận được người này rất ích kỷ. Rõ ràng là coi thường anh ta, cái đồ gà mờ. Nhưng để thử xem anh ta có lợi dụng được không. Anh ta vẫn đi ra ngoài cùng anh. Diệp Quế Niên tuy quậy, nhưng không phải là kẻ ngốc. Thậm chí anh ta còn khá tinh quái, khả năng đọc vị người khác rất siêu. Lần nào cũng bách phát bách trúng, chỉ cần có sơ hở là có thể nắm thóp ngay. Anh vốn định tìm Diệp Quế Niên để ôn bài, nào ngờ lại sập bẫy của anh ta. Đúng là ác nhân giả hiền, ác nhân ma quỷ. Tiểu Thanh, thật không dám giấu, thật ra tớ cũng chỉ mua sách của 3 năm cấp 3 thôi. Tớ học cũng không giỏi lắm đâu, nhưng tớ có mẹo hay, nhắm mắt cũng có thể vào được đại học. Cậu đừng có mà xạo ke tớ nha. Vào đại học đâu có dễ như cậu nói đâu. Thế nên tớ mới bảo tớ có mẹo đó. Tớ chẳng cần học hành gì hết, đến lúc đó thích trường nào thì cứ xông thẳng vào thôi. Sao có thể như vậy được chứ? Lẽ nào người ta không phát hiện ra sao? Năm nay mới khôi phục kỳ thi đại học, mọi người về trình độ của mình cũng không rõ lắm về điểm chuẩn của các trường đại học. Chỉ cần có quan hệ rộng, muốn vào một trường đại học vẫn rất dễ dàng. Vậy chẳng phải là phải sống cả đời rồi cái tên của người khác sao? Tìm một người trùng tên trùng họ là xong thôi mà. Tên của bọn mình đâu có đặc biệt gì đâu. Lương Thanh hoàn toàn đứng hình trước lời nói của Diệp Quế Niên. Cô ấy hoàn toàn không ngờ còn có thể lách luật như vậy. Trước đó cô ấy còn sợ mình thi không tốt, thi không đậu về lại Kinh Thành. Nếu có thể đi theo con đường của Diệp Quế Niên, cô ấy sẽ không cần phải lo lắng nữa. Quế Niên, cậu có thể giúp tớ một chút được không? Tớ muốn thi vào Đại học Kinh Thành, nhưng tớ sợ điểm không đủ. Cái này dễ thôi mà, chỉ là nhờ tớ chạy trọt. Cái này không hề rẻ đâu nha. Tớ hiểu mà, 500 tệ chắc là đủ rồi nhỉ. Thêm một số không nữa đi. Diệp Quế Niên lúc đó nổ luôn. Trong bối cảnh lương công nhân chỉ có 30 tệ, 5.000 tệ chắc chắn là một con số trên trời. Anh ta không tin Lương Thanh có thể lấy ra được nhiều tiền như vậy. 5.000 tệ á, cái người này bị khùng rồi chắc. Một cái bằng đại học mà đáng giá đến thế sao? Hết cách rồi. Bây giờ nhiều người muốn nhân cơ hội thi đại học để về thành phố mà. Cậu thấy giá cao, đương nhiên cũng có người cảm thấy giá đó chấp nhận được. Thế này đi, tớ cũng không vội, cứ chờ cậu trả lời. 2 ngày sau, tầm chiều tối, tớ sẽ đến chỗ ruộng ngô phía sau tìm cậu. Cậu cho tớ câu trả lời nha. Sau khi đã chốt kèo, Diệp Quế Niên nhanh chóng rời đi. Tuy vẫn muốn tình tứ thêm với Lương Thanh một chút, nhưng anh ta hiểu đạo lý thả con săn sắt, bắt con cá rô. 2 ngày sau, tầm chiều tối, Lương Thanh của Nhiên đến đúng giờ tại địa điểm đã hẹn. Diệp Quế Niên đã mai phục sẵn ở đây. Nhân lúc Lương Thanh không để ý, đột nhiên cầm bao tải trùm lên đầu cô ấy, kéo vào ruộng ngô gần đó. Diệp Quế Niên vô cùng căng thẳng. Mấy phút đã xong việc. Chạy ra ngoài được 10 phút, cảm thấy thời gian cũng tạm tạm rồi nên quay trở lại. Lương Thanh, cậu ở bên đó không? Diệp Quế Niên chạy đến chỗ ruộng ngô. Lương Thanh vừa mới tháo bao tải trên đầu ra. Diệp Quế Niên, cô ấy hét lên một tiếng kinh hãi, vội vàng dùng bao tải che người lại. Mọi chuyện vừa nãy xảy ra quá nhanh, cô ấy còn chưa hoàn hồn. Sau khi nhìn thấy Diệp Quế Niên, đầu tiên là thở phào nhẹ nhõm, sau đó lại khóc thút thít. Cậu đừng khóc mà, tớ không nhìn nữa được chưa? Cậu mau chỉnh trang lại đi, chúng ta rời khỏi đây rồi nói chuyện. Lương Thanh đã tá hỏa tam tinh, đầu óc rối bời, chỉ có thể nghe theo Diệp Quế Niên. Lúc này ở điểm tập trung thanh niên trí thức khá đông người, hai người không quay lại điểm tập trung.
mà cùng nhau đi đến một con suối nhỏ gần đó. Lúc cậu vừa đến đây, có nhìn thấy người nào đáng ngờ không? Tôi thấy một người đàn ông vội vã chạy từ đây đi. Chạy từ chỗ chúng ta hẹn nhau đến đây. Tớ vừa nãy đã đợi ở bên đó nửa ngày trời rồi. Mãi không thấy cậu đâu. Con tưởng cậu không đến nữa chứ. Cậu có nhìn rõ mặt người đó không? Trời tối om rồi, chỉ nhìn thấy lờ mờ thôi. Hoàn toàn không nhìn rõ mặt. Tiểu Thanh, hay là bây giờ tớ đưa cậu đến sẽ báo công an nha. Để các đồng chí công an bắt cái kẻ dám ức hiếp cậu ra. Những lời này hoàn toàn là Diệp Tuế Niên đang thăm dò Lương Thanh. Bây giờ anh ta phải nắm thóp được giới hạn của cô ấy. Chỉ khi nắm thóp được thì mới chuẩn bị được bước đi tiếp theo. Đừng mà, Tuế Niên, nếu để người khác biết tớ bị ức hiếp, sau này tớ còn mặt mũi nào mà ở lại điểm tập trung thanh niên trí thức nữa. Cậu có thể giúp tớ giữ bí mật này được không? Đương nhiên rồi, tớ chắc chắn sẽ chôn kín chuyện này trong bụng. Coi như hôm nay tớ không nhìn thấy gì hết. Cảm ơn cậu nha. À đúng rồi, chuyện vào đại học lần trước chúng ta nói, cậu nghĩ xong chưa? Tớ hỏi người nhà rồi, nhà tớ không có đủ 5.000 tệ. Bố mẹ bảo tớ tự cố gắng thi vào một trường đại học tốt. Giá này đúng là hơi nhiều thật. Hay là cậu cứ tham gia kỳ thi đại học trước đi. Ước tính xem kết quả thế nào. Nếu kết quả tốt thì không lãng phí số tiền này nữa. Được thôi, còn 10 mấy ngày nữa là thi rồi. Tớ cũng không nghĩ nhiều nữa. Cứ đợi sau kỳ thi đại học rồi tính tiếp vậy. Hai người ngồi bên bờ suối một lúc lâu, Lương Thanh đợi. Hoàn toàn bình tĩnh trở lại. Diệp Quế Niên đưa cô ấy về lại điểm tập trung. Cô ấy thậm chí còn chưa ăn tối đã lên giường nằm rồi. Ngày hôm sau Lương Thanh bị sốt. Diệp Quế Niên nhận được tin. Cách 3 bữa nửa tháng lại đến thăm cô ấy. Đội Lạc Hà, người đội Tiểu Hà, chỉ cần không phải là kẻ mù, đều nhìn ra Diệp Quế Niên thật sự thích Lương Thanh rồi. Trong thôn có người quen với Đinh Xuân Hoa, gặp mặt là lại lấy chuyện này ra trêu. Bà chị à, mắt nhìn của nhà bà Quế Niên đúng là có gu nha. Cô Lương thanh niên trí thức của đội chúng tôi, đúng là hoa khôi nổi tiếng của đội họ đó. Không chỉ xinh đẹp, nghe nói còn học giỏi, cũng tham gia kỳ thi đại học nữa đó. Chuyện còn chưa đâu vào đâu mà. Không biết có thành không nữa. Đinh Xuân Hoa ngoài miệng nói vậy nhưng trên mặt lại đầy vẻ vui mừng. Trước đó vì chuyện nhà lão gia chia quả mà xảy ra không ít chuyện cười. Bà ấy trong thôn cũng không dám ngẩng mặt lên. Từ sau khi Diệp Quế Niên đi học cấp 3, bà ấy mới dám ra ngoài. Bây giờ cháu trai lại cặp kè với thanh niên trí thức, bà ấy ra ngoài ai hơn hẳn trước kia. Có. Bà chị đừng có mà khiêm tốn nữa. Mấy cái đám thanh niên trí thức đó ai nấy cũng mắt cao hơn đầu hết. Bình thường chẳng mấy khi qua lại với thanh niên trong đội. Quế Niên nhà bà mà thân thiết được với cô Lương, chắc chắn là chuyện tốt sắp đến rồi đó. Mấy người thi nhau tầng bốc Đinh Xuân Hoa. Bà ấy nghe mà trong lòng mở cờ trong bụng. Mỗi ngày ra đường hận không thể đội một tấm biển trên đầu, để mọi người đều biết cháu trai bà ấy sắp thi đại học, sắp cưới thanh niên trí thức, đi đến đâu cũng phải nói vài câu. Nhà lão gia làm màu quá, không cần Tư Thần ra tay. Cũng biết khi nào Diệp Quế Niên tìm đến mẹ ruột. Hai người thân thiết như vậy, cơ hội để anh ta hành động càng nhiều. Ngày mai là thi đại học rồi. Tư Thần chuẩn bị tặng hai người một món quà lớn. Ngày 21 tháng 11 năm 1977, kỳ thi đại học bị đình chỉ nhiều năm cuối cùng cũng được khôi phục. Tư Thần đích thân đưa Mộc Lan Chi vào phòng thi. Chỉ đợi Mộc Lan Chi thi xong ra ngoài, cũng không thấy Diệp Quế Niên và Lương Thanh đến. Hai người đạp xe về nhà ăn cơm trưa. Vừa vào đến thôn, liền thấy ở đầu thôn có mấy người đang xì xào bàn tán. Họ thấy Tư Thần đến, tất cả đều lộ vẻ mặt cười quái dị. Vừa vào đến nhà, liền thấy Triệu Tiểu Ngọc cười híp mắt ra đón. Nam Chi về rồi à? Buổi sáng thì thế nào? Khó lắm mẹ ơi, nhiều câu con còn chưa thấy bao giờ. Hoàn toàn không biết phải trả lời thế nào. Không sao đâu, coi như lần này con đi luyện tay thôi. Thì tốt hay không cũng được. Lát nữa mẹ bảo Tư Thần đưa con đến hiệu sách Tân Hoa xem. Có sách tham khảo nào về chính trị không? Con cũng nghĩ như vậy đó mẹ. Hôm nay mẹ không ra ngoài sao? Có nghe ngóng được tin tức gì không? Ôi dào, bây giờ mẹ chẳng dám ra đường nữa rồi. Nhà lão gia ở đội Tiểu Hà, mất mặt quá trời quá đất luôn con ơi. Con ngồi xuống kể mẹ nghe xem rốt cuộc là chuyện gì vậy. Sáng sớm hôm nay, có người ở đội Lạc Hà bên đó thấy nó và cái cô thanh niên trí thức tên Lương
Ở trong cái nhà để cỏ khô của đội họ. Không mặc quần áo gì hết. Quần lấy nhau. Nghe nói quần áo vứt lung tung khắp nơi. Thật là không dám nhìn. Nhưng cũng may là người ta phát hiện sớm. Trời lạnh thế này, hai đứa cứ mơ mơ màng màng ngủ trong cái lều cỏ đó. Chắc là sắp có chuyện chẳng lành xảy ra rồi. Trước đây Diệp Quế Niên tuy quậy, nhưng cũng chưa từng làm ra chuyện gì quá đáng như vậy. Hôm nay lại thành ra thế này. Mẹ xem nhà lão gia thu dọn thế nào đây. Thật là mất mặt quá đi. Triệu Tiểu Ngọc càng nói càng tức. Sáng nay bà ấy ra ngoài 2 lần. Lần nào cũng bị người ta kéo lại hỏi chuyện này. Bà ấy tuổi này rồi mà còn thấy xấu hổ quá trời. Mẹ ơi, chúng ta đã chia nhà rồi mà. Chuyện mất mặt cũng không đến lượt chúng ta đâu. Mẹ cứ đợi xem kịch hay đi. Thật ra tất cả những chuyện này đều do Tư Thần đạo diễn. Để làm được chuyện này, anh ta còn đặc biệt chạy đến một chợ đen nào đó, mua mấy hộp hương về, đặt vào trong cái nhà để cỏ khô mà hai người thường hẹn hò. Hai người trẻ tuổi tình trạng ý thiếp. Suýt chút nữa thì đốt cháy cả cái lều. Tư Thần không yên tâm, nửa đêm còn đến xem một lần. Nhân lúc hai người mệt mỏi ngủ say như chết, anh ta lặng lẽ vứt quần áo của hai người ra ngoài. Anh ta cũng muốn Diệp Quế Niên nếm thử mùi vị của những lời đồn đại, những khổ sở mà trước đây anh và Mộc Nam Chi phải chịu. Anh ta sẽ trả lại gấp bội cho bọn họ. Diệp Quế Niên khi được đưa về đã bị sốt rồi. Buổi sáng đã truyền một chai nước. Càn khôn, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sao Quế Niên cứ sốt cao mãi không hạ vậy? Không phải bị sốt đến ngốc rồi chứ? Không có gì nghiêm trọng đâu ạ. Chỉ là bị cảm lạnh thôi. Nhưng mà hơi nặng. Ước chừng phải truyền 3 ngày nước mới hạ sốt hoàn toàn được. À, sao lại nặng vậy? Trước đây Quế Niên cảm sốt truyền một chai là khỏi rồi mà. Nhìn Diệp Quế Niên nằm trên giường với hai má đỏ ửng, Đinh Xuân Hoa đau lòng vô cùng. Đứa cháu trai quý báu của bà ấy chưa bao giờ phải chịu khổ như vậy. Quế Niên đây là bị nhiễm lạnh rồi. Vừa ra nhiều mồ hôi, lại còn bị gió lạnh thổi cả nửa đêm. Bây giờ chỉ bị sốt đã là may lắm rồi. Đều tại cái con hồ ly tinh Lương Thanh đó. Nếu không phải tại nó, Quế Niên làm sao mà bị bệnh được chứ? Hôm nay nó còn phải tham gia kỳ thi đại học nữa đó. Thế là bỏ lỡ mất rồi. Nghĩ đến việc Diệp Quế Niên không thể trở thành sinh viên đại học, Đinh Xuân Hoa chỉ cảm thấy ngực nghẹn lại không nói nên lời. Trước đó bà ấy đã nổ tung trời rồi. Bây giờ thì hay rồi, Diệp Quế Niên thậm chí còn không thể tham gia kỳ thi đại học. Mẹ à, mẹ đừng nói nữa. Thẩm Tuệ Phương đứng bên cạnh thấy Diệp Càn Khôn vẫn còn ở đó, vội vàng ra ngăn Đinh Xuân Hoa nói tiếp. Cháu trai tôi bị nó hại thành ra thế này. Sao lại không cho tôi nói chứ? Bà im miệng cho tôi. Đúng là đồ không có não. Quế Niên và Lương Thanh đã gây ra chuyện xấu như vậy rồi. Muốn giải quyết chỉ có cách để hai đứa kết hôn thôi. Nếu không kết hôn, lỡ Lương Thanh đi tố cáo Diệp Quế Niên cưỡng hiếp, chắc chắn là bị bắt đi tù đó. Còn ở đó không yên. Không nói thì không nói. Tôi đi lấy hộp đào ngâm về hầm nóng một lát. Đợi chuyển nước xong, gọi Quế Niên dậy ăn chút gì lót dạ. Nhà lão gia cả nhà đều u sầu thảm đạm. Tư Thần lại vô cùng vui vẻ. Thi liên tục 3 ngày. Sáng hôm nay cuối cùng cũng kết thúc môn cuối cùng. Tư Thần đặc biệt chuẩn bị cho Mộc Lan Chi một món quà nhỏ. Anh sẽ không phải đợi em ở đây từ lúc em vào thi đến giờ chứ? Không có, em cũng vừa mới đến thôi. Hôm nay thi vật lý thế nào? Vừa nãy em nghe người phía trước ra nói đề khó lắm. Nói thật thì đề cũng khá khó. Em thấy mấy bạn thí sinh bên cạnh hình như cũng không làm được bài. Dù sao thì em chắc chắn là không đậu rồi. Ngày mai chúng ta đi hiệu sách Tân Hoa mua sách ôn tập nha. Toán và lý là điểm yếu của em. Em phải tranh thủ học bù mới được. Hay là đợi đến tháng 7 năm sau thi tiếp? Em sợ mình cũng không thi đậu vào trường nào tốt lắm đâu. Không vấn đề gì, bây giờ mua sách ở hiệu sách Tân Hoa chắc không khó khăn như vậy nữa đâu. Ngoài mua sách, chúng ta mua thêm mấy bộ quần áo may sẵn nữa. Tay nghề em tuy tốt, nhưng mấy cái áo khoác dày, máy may nhà mình không may được. Đều nghe theo anh. Tay của Mộc Lan Chi vẫn luôn được Tư Thần nắm chặt. Đột nhiên cô ấy cảm thấy trên ngón tay có thêm một vật gì đó. Cô ấy cúi đầu nhìn, chỉ thấy một chiếc nhẫn vàng đơn giản xuất hiện trên ngón áp út bàn tay phải của mình. Tư Thần, chuyện này, lúc chúng ta kết hôn vội vàng quá. Em chẳng chuẩn bị gì cả. Lúc đó anh đã nói sẽ từ từ bù đắp cho em mà. Chiếc nhẫn vàng này là một trong số đó. Cái này quý giá quá.
Chúng ta kiếm tiền đâu có dễ. Vàng lúc này 21 tệ một chỉ. Đối với người dân bình thường mà nói thì đúng là giá trên trời. Mộc Lan Chi sao nỡ nhận. Mộc Lan Chi còn muốn khuyên Tư Thần trả lại chiếc nhẫn vàng. Nhưng không ngờ vừa mở lời đã bị Tư Thần chặn lại. Em cứ yên tâm đeo đi, chỉ là một chiếc nhẫn vàng thôi mà. Anh kiếm nhiều tiền như vậy chẳng phải là để dùng sao? Có người phụ nữ nào mà không thích trang sức vàng đâu. Nhưng Mộc Lan Chi vẫn không nhịn được mà nói. Hay là mình đưa cho mẹ đeo thì hơn. Mẹ mình vì cái nhà này mà vất vả cả đời. Lúc kết hôn cái gì cũng không có. Bây giờ cuộc sống của chúng ta tốt hơn một chút rồi. Thì mình đưa chiếc nhẫn vàng này cho mẹ trước đi. Đợi sau này em mua cho anh cái khác. Em cứ yên tâm đeo đi. Anh cũng mua cho mẹ một cái rồi. Anh ấy đã nói đến nước này rồi. Mộc Lan Chi nếu còn từ chối nữa thì có vẻ quá khách sáo rồi. Cô ấy nhẹ nhàng vuốt ve chiếc nhẫn vàng trên ngón tay. Em rất thích. Cảm ơn anh, Tư Thần. Chúng ta là vợ chồng, không cần khách sáo như vậy. Đi thôi, chúng ta đi mua đồ. Mua xong thì nhanh về nhà. Vừa chuẩn bị đi. Vương Trắc Nhiên cũng đi ra. Nếu như Tư Thần đoán thì dù có đậu thì cũng chỉ là hạng chót. Hai người nói chuyện được vài câu, Tư Thần liền dẫn Mộc Lan Chi đi. Mua đồ xong thì về nhà. Liền thấy Diệp Hậu Đức và Đinh Xuân Hoa đang ngồi ở trong sân. Anh ta không cần hỏi, cũng biết hai người đến là vì chuyện gì. Diệp, chuyện của Quế Niên và Lương Thanh nhất định phải giải quyết càng sớm càng tốt. Mà cách tốt nhất chính là để hai người kết hôn. Hai người kết hôn thì không thể thiếu tiền. Hai ông bà già tìm đến cửa, chắc chắn 89 phần là để vay tiền.